Quý vị và các bạn thân mến, sư cô Tuệ Vân trải qua rất nhiều bi kịch của cuộc đời, thậm chí đã từng nắm trong tay gần như tất cả. Thế nhưng sư cô chưa bao giờ một lần sống vì bản thân mình. Trong suốt những năm tháng sống vì người khác hiện nay thế là quá đủ. Bà lựa chọn xuất gia để sống những tháng năm an lạc còn lại của mình. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử cuộc đời của sư cô Tuệ Vân, nữ hoàng ẩm thực Việt, thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử sư cô Tuệ Vân, nữ hoàng ẩm thực Việt là ai? Sư cô Tuệ Vân có tên thế danh là Nguyễn Doãn Cẩm Vân, pháp danh là Diệu Tịnh, pháp hiệu là Thích Tuệ Vân. Bà sinh năm 1954 tại thủ đô Hà Nội. Bà được sinh ra trong một gia đình công chức. Cha của bà là một người trụ cột, sống luôn có trách nhiệm với gia đình. Ông hàng ngày đi làm để kiếm tiền chăm lo cho vợ con. Trong khi đó mẹ của bà thì ở nhà lo toan việc nội trợ và chăm sóc con cái. Năm 1960, gia đình của bà chuyển từ Hà Nội vào sinh sống tại tỉnh Phú Bổn, nay thuộc địa bàn của tỉnh Gia Lai. Bởi vì thời đó cuộc sống ở Hà Nội quá thiếu thốn và khổ sở, trong khi các tỉnh thành miền Nam lúc bấy giờ, cuộc sống lại tạm thời dễ chịu hơn. Bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân sinh ra và lớn lên trong một gia đình nghèo khó tại đất thủ đô Hà Nội. Do bà là con gái út cho nên rất được bố mẹ, anh chị cưng chiều, điều đó khiến cho bà có phần trở nên ương ngạnh ngay từ nhỏ. Nhắc lại kỷ niệm khó khăn thời còn thơ ấu, bà vô cùng tiếc nuối vì đã có một lần mình làm mẹ khóc. Bà kể rằng, năm bà lên 7 tuổi, bà thấy trẻ con nhà hàng xóm ăn bánh bao ngon quá, cho nên bà nằng nặc bắt mẹ mua cho ăn. Nhưng do nhà quá nghèo, không có tiền mà mua bánh, mẹ của bà đã âm thầm khóc trong bếp. Dù cho bà đã xin lỗi mẹ, thế nhưng mẹ của bà vẫn cứ đau buồn. Vậy nên khi càng lớn thì bà càng thấy thương mẹ hơn. Sau này, gia đình của bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân chuyển vào Gia Lai để lập nghiệp. Đến tuổi thiếu nữ bà đã được cha mẹ gửi đi học nội trú ở Sài Gòn. Sau khi tốt nghiệp ra trường với tấm bằng học sinh giỏi văn, bà trở thành cô giáo dạy văn cấp 3 tại trường phổ thông trung học Nguyễn Thượng Hiền. Năm 1980, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân kết hôn với ông Đinh Trọng Quang Khải. Năm 1981, vợ chồng bà sinh cậu con trai lớn là Đinh Trọng Vĩnh Khải. Năm 1984, bà tiếp tục sinh cậu con trai thứ hai là Đinh Trọng Trường Khải. Hoàn cảnh gia đình nhà chồng bà lúc bấy giờ cũng rất khó khăn, cho nên sau khi lấy chồng, sinh con bà tiếp tục lại sa chân vào cái cảnh nghèo túng. Với mức lương giáo viên bèo bọt vào thời điểm đó, bà không thể làm gì nhiều hơn cho gia đình. Bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân gặp phải liên tiếp các bi kịch cuộc đời. Năm 1990, mẹ của bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân do đau buồn vì cảnh nghèo đói nên sinh ra bệnh tật rồi qua đời. Sau khi mẹ mất được ít lâu, bà gần như sụp đổ một lần nữa vì phát hiện cậu con trai thứ hai mới lên 6 tuổi đã bị mắc bệnh tim bẩm sinh. Cậu bé trở nên còi cọc hay khó thở, sức khỏe suy kiệt. Để có tiền duy trì sự sống cho con và phụ chồng chăm lo cho gia đình, bà phải bươn trải đủ thứ nghề để kiếm sống. Từ làm bánh để bán, đến đan len, thêu thùa may vá. Tất cả những công việc chân tay bà đều không hề ngại gian khó. Có những hôm ngay sau giờ giảng dạy trên lớp, bà phải về nhà làm thêm vắt sổ hàng trăm chiếc áo. Tuy tần tảo vì chồng con, thế nhưng ông trời không rủ lòng thương, cậu con trai thứ hai của bà bệnh tình ngày một nặng hơn, kéo theo khoản nợ nần gia tăng chồng chất. Không còn cách nào khác, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân cắn răng ôm con sang Úc để chữa trị. Điều này đồng nghĩa với việc bà phải chấm dứt 18 năm theo đuổi nghề dạy học. Ngày bà và cậu con trai thứ hai rời Việt Nam để sang Úc chữa bệnh, lúc đó trong túi vỏn vẹn chỉ có 5 đô la. Một người chị kết nghĩa thấy vậy đã dúi vào túi cho bà thêm 20 đô la nữa. Cứ thế bà lên đường với số tiền ít ỏi để mong chữa bệnh cho con. Sang Úc, cuộc sống của hai mẹ con bà cũng khó khăn chả khác gì khi còn ở Việt Nam. Thời điểm ấy, Úc đang vào mùa đông, trời lạnh thấu xương cắt thịt, bà không có nổi tiền để mua áo ấm cho con. Để có thể tồn tại được ở Úc, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân đã phải làm đủ mọi thứ việc để kiếm tiền. Bà kể mỗi ngày bà đều ra khỏi nhà từ sáng tinh mơ và về nhà khi trời đã tối muộn chỉ để kiếm 6 đô la mỗi ngày. Chắt chiu từng đồng dành dụm để con được phẫu thuật, nhưng đồng thời bà còn phải gửi một ít về Việt Nam để phụ chồng nuôi con trai cả. Cái duyên trở thành nữ hoàng ẩm thực Việt của bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân. Năm 1992, sau khi sang Úc được hơn 1 năm, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân cùng cậu con trai quay trở về Việt Nam. Cuộc sống của bà vẫn không hề thay đổi chút nào, cái nghèo vẫn cứ đeo bám cả gia đình. Bà muốn xin quay lại làm nghề giáo viên để có tiền trang trải cho cuộc sống, nhưng nhà trường không chấp nhận, cộng thêm với việc chồng của bà bị thất nghiệp đã đẩy gia đình bà rơi vào cảnh tuyệt vọng.
Tuy nghèo rớt mồng tơi nhưng bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân chưa bao giờ đầu hàng số phận. Bà vẫn tiếp tục làm đủ thứ nghề để kiếm thêm đồng ra đồng vào cho cả gia đình. May mắn thay, bà xin được vào làm việc tại Trung tâm dạy nghề Tân Bình để dạy làm bánh và nữ công gia chánh. Tại đây, bà bắt đầu bộc lộ tài năng ẩm thực của mình mà trước kia bà chưa hề nghĩ là sẽ làm được. Năm 1993, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân trở thành một giảng viên dạy nấu ăn nổi tiếng. Đó là bà nhận được lời mời làm người dẫn trong chương trình Khéo tay hay làm của đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh. Đây có thể nói là cột mốc cực kỳ quan trọng giúp thay đổi cả cuộc đời của bà từ bấy giờ cho đến sau này. Bà đã trở nên vô cùng nổi tiếng và được hàng triệu người từ già trẻ lớn bé yêu mến. Đồng thời đây cũng chính là bước đệm để giúp bà trở thành người tiên phong trong việc quảng bá ẩm thực Việt đến với cộng đồng trên toàn thế giới. Thậm chí bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân được đại diện sang giao lưu ẩm thực bên Bắc Kinh, Trung Quốc 2 năm. Bà còn được Học viện Ẩm thực Hoa Kỳ mời sang giảng dạy với vai trò nghệ nhân ẩm thực Việt. Sau khi cuộc sống của gia đình bà ổn định nhờ vào chương trình Khéo tay hay làm, bà còn viết được hàng chục đầu sách dạy nấu ăn và mở ra 3 nhà hàng rất được lòng thực khách Sài Gòn. Nhờ đó giúp bà kiếm được rất nhiều tiền, thoát khỏi cảnh nghèo đói trước kia mà bà cứ ngỡ nó sẽ đeo bám mình đến tận cuối cuộc đời. Bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân từ bỏ tất cả để đi xuất gia. Những tháng đầu của năm 2010, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân đột ngột về ở ẩn. Bà chọn sống một mình trong một gia trang êm đềm ở Bình Dương. Thỉnh thoảng bà vẫn nhận lời tham gia chương trình hướng dẫn nấu các món chay. Lúc này đây, có lẽ trong lòng bà đã bắt đầu nhen nhóm ý định sống một cuộc đời cho riêng mình khi con cái đã được yên bề gia thất. Bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân từng tiết lộ, bà tích cực dạy nấu ăn, mở nhà hàng, xuất bản sách, làm mọi công việc mưu sinh cũng chỉ vì muốn kiếm tiền lo cho gia đình và muốn con cái có việc làm ổn định. Về phần bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân, mặc dù bà nấu ăn rất ngon, thế nhưng bà lại không thích ăn ngon. Đối với bà, thức ăn hàng ngày rất đơn giản, chỉ có cơm, đậu luộc chấm nước tương, canh rau nấu chay. Bà cố gắng tìm tòi nấu ăn cho ngon cũng chỉ vì muốn làm hài lòng chồng mà thôi. Đó là bởi trước khi ly hôn, chồng của bà là một người khá khó tính trong việc ăn uống. Ngoài ra, bà cũng cảm thấy hạnh phúc khi người khác khen ngợi món ăn do chính tay mình làm. Niềm vui, hạnh phúc và sự cố gắng của bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân trong suốt hàng chục năm qua dường như đều bị phụ thuộc bởi người khác. Bà sống một cuộc đời trống rỗng, không có thứ gì của riêng mình. Một cuộc đời vay mượn chỉ đợi chờ được giải thoát mà thôi. Vào năm 2012, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân chính thức quy y Tam Bảo với pháp danh Diệu Tịnh tại tu viện Vĩnh Nghiêm, tọa lạc tại đường HT31, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Bà kể, mỗi lần nghĩ tới pháp danh Diệu Tịnh là bà có được cảm giác tĩnh tại, bình an, quên đi hết những khổ đau trong cả một giai đoạn tăm tối đã trải qua. Năm 2014, một người con trai của bà đột ngột qua đời. Đây là cú sốc cực kỳ lớn với bất kỳ người mẹ nào chứ không riêng gì bà. Bà đau buồn rất nhiều, gần như suy sụp hoàn toàn. Bà thương nhớ con đến mức nhiều tháng sau khi con ra đi mà vẫn chưa có lấy được một ngày nào ngủ yên giấc. Rồi bà tự tìm sự an lạc trong tâm bằng cách đến nương nhờ nơi cửa Phật. Giai đoạn ấy bà rất hay đến thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt để giúp công việc nấu đồ ăn chay trong bếp. Rồi cuối cùng cơ duyên cũng đến, trong một lần bà được đảnh lễ Đại Lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ, sư ông đặt tay lên trán bà và nói một câu khiến bà suy nghĩ mãi, tại sao con buồn vậy, buông đi con. Nhiều đêm tìm lời giải cho câu nói ấy, cuối cùng bà cũng hiểu ra được, sư ông nói buông là buông đi những cảm xúc thống khổ của bản thân, buông những hỉ nộ ái ố tham sân si hận thường nhật, buông cả cảm giác nhung nhớ đến người con trai đã qua đời. Bà giống như được giải thoát chỉ sau câu nói đó của sư ông. Năm 2019, bà Nguyễn Doãn Cẩm Vân quyết định xuống tóc xuất gia, làm môn đệ của Đại Lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ và được thầy bổn sư ban cho pháp hiệu là Thích Tuệ Vân. Đây là mơ ước đã được ấp ủ trong suốt quãng thời gian mà bà lui về ở ẩn. Cuối cùng sư cô cũng đã tìm được lẽ sống mà bà hằng mong ước. Cả một đời vất vả vì con và gia đình, giờ đây sư cô Tuệ Vân đã có thể sống một cuộc sống an yên để toàn tâm hướng về Phật Pháp. Cuộc sống hiện tại của sư cô Tuệ Vân, nữ hoàng ẩm thực Việt. Sư cô Thích Tuệ Vân đã từng kết hôn, song đã ly hôn sau 39 năm vợ chồng chung sống. Bà sinh được 2 người con trai và nhận một người con gái nuôi. Hiện tại con trai của bà tiếp nối sự nghiệp ẩm thực của mẹ và tiếp tục phát triển hệ thống nhà hàng để phục vụ thực khách. Sau một thời gian ấp ủ, sư cô Thích Tuệ Vân quyết định lập một kênh YouTube với mong muốn truyền tải, chia sẻ những nội dung chuyên về ẩm thực, nhất là các món chay. Đến nay kênh YouTube Tuệ Vân của sư cô đã phát hành được 249 video và có 245.000 người đăng ký kênh, với hơn 500 món chay khác nhau đã được sư cô Tuệ Vân giới thiệu đến với người xem.
Đây cũng là một cách để sư cô cho đi những kiến thức đã được chắt lọc trong suốt cuộc đời làm nữ hoàng ẩm thực Việt của bà. Nội dung video trên kênh Tôn giáo tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.